Việc xin visa vào Việt Nam để làm việc đối với các chuyên gia nước ngoài có thể khá phức tạp nếu như bạn không tìm hiểu kỹ. Chọn sai là visa có thể khiến bạn mất đi nhiều thời gian, tốn kém chi phí, cũng như là không nhập cảnh được. Xin chào mọi người, mình lại là Nhật Uyên đây, rất vui được đồng hành với mọi người trong video ngày hôm nay nhé. Việt Nam ngày càng trở thành điểm đến hấp dẫn đối với các chuyên gia nước ngoài nhờ vào sự phát triển kinh tế mạnh mẽ và môi trường làm việc năng động. Việc tìm hiểu các loại visa, quy trình xin cấp cũng như những lưu ý quan trọng sẽ giúp cho những chuyên gia này nhập cảnh và làm việc tại Việt Nam một cách hợp pháp và thuận lợi. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu các loại visa dành cho chuyên gia và người nước ngoài, đặc biệt là những ngoại lệ quan trọng và những lưu ý cần thiết để giúp cho những chuyên gia này làm việc hợp pháp tại Việt Nam nhé. Cùng mình theo dõi nha! Chuyên gia người nước ngoài và Việt Nam để công tác, đâu là visa tối ưu? Đầu tiên, đó là các loại visa dành cho chuyên gia người nước ngoài. Tùy vào mục đích và thời gian lưu trú, có các loại visa mà dành cho chuyên gia người nước ngoài như sau. Đó là visa công tác DN1, DN2 dành cho những người vào Việt Nam làm việc với doanh nghiệp có tư cách pháp nhân theo pháp luật Việt Nam. Thời hạn tối đa của visa này là 3 tháng. Tiếp theo là visa lao động hay còn được gọi là LD1, LD2 dành cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam. Visa LD1 và visa LD2 cấp cho người có giấy phép lao động hoặc thuộc diện miễn giấy phép lao động và thời hạn tối đa của visa lao động này là 1 năm. Và tiếp theo đó là visa đầu tư hay còn gọi là DT1, DT2, DT3 hay DT4 dành cho nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam với thời hạn từ 6 tháng đến 5 năm tùy thuộc vào mức vốn đầu tư. Và cuối cùng đó là visa điện tử hay còn được gọi là e-visa dành cho người nước ngoài nhập cảnh với mục đích du lịch, thăm thân, công tác ngắn hạn hoặc mục đích khác. Thời hạn tối đa của e-visa là 90 ngày và có thể nhập cảnh một lần hoặc nhiều lần. Và tiếp theo hãy cùng mình theo dõi về phương thức xin visa phù hợp cũng như nhu cầu sinh sống và làm việc của các chuyên gia nha. Đầu tiên, đó là visa ngắn hạn dành cho các chuyên gia công tác ngắn ngày. Nếu như bạn là chuyên gia nước ngoài và Việt Nam công tác ngắn ngày, chẳng hạn như chỉ công tác 1 tháng, thì đây sẽ là hai phương án chính mà bạn có thể lựa chọn để xin visa nha. Phương án đầu tiên đó là xin công văn nhập cảnh hay còn được gọi là thư mời bảo lãnh bởi một tổ chức hoặc một doanh nghiệp tại Việt Nam. Công văn này có thể dán visa trực tiếp tại sân bay hoặc xin visa tại đại sứ quán với thời hạn của visa lên tới 3 tháng. Đây là phương án khá linh hoạt và phù hợp với các chuyên gia công tác ngắn ngày. Phương án 2 đó chính là bạn có thể apply e-visa diện business. Đây là loại visa điện tử cũng với thời gian tương tự. Thời hạn visa cũng lên tới 3 tháng nhưng quy trình nộp lại rất nhanh gọn và tiết kiệm được nhiều thời gian bởi vì bạn có thể hoàn tất mọi thủ tục trực tuyến mà không cần qua đại sứ quán. Dựa trên kinh nghiệm làm việc với nhiều khách hàng thì loại e-visa diện business này lại cực kỳ được ưa chuộng bởi vì quy trình cực kỳ tiện lợi. Bạn chỉ cần lên web chính thức, điền thông tin và nộp hồ sơ trực tuyến là xong. Thứ hai đó chính là xin visa dài hạn dành cho các chuyên gia muốn làm việc lâu dài. Nếu bạn là chuyên gia nước ngoài dự định làm việc tại Việt Nam trên 3 tháng thì việc xin visa dài hạn sẽ khá là phức tạp. Và đây là 3 phương án phổ biến. Phương án đầu tiên đó chính là xin công văn nhập cảnh diện thương mại 3 tháng trước. Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam sẽ chuyển đổi sang visa lao động 1 năm. Tuy nhiên phương án này sẽ phát sinh những thủ tục chuyển đổi visa đấy nhé. Phương án 2 đó chính là chờ có giấy phép lao động trước rồi xin công văn nhập cảnh theo diện lao động. Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam, bạn có thể dán visa lao động trực tiếp thẳng một lần, có thời hạn lên đến 1 năm mà không cần chuyển đổi gì thêm, tránh những thủ tục chuyển đổi visa không cần thiết, phù hợp với các chuyên gia muốn làm việc và ổn định lâu dài tại Việt Nam. Phương án cuối cùng đó chính là bạn có thể nhập cảnh vào Việt Nam bằng visa làm việc và cân nhắc chuyển đổi sang thẻ tạm trú 2 năm, trừ những đương đơn có quốc tịch Trung Quốc. Việc chuyển đổi cùng mục đích nhập cảnh sẽ giúp cho bạn dễ dàng hơn và có thời hạn lưu trú dài hơn. Thứ ba đó chính là gia hạn visa cho chuyên gia khi visa sắp hết hạn. Trong trường hợp bạn đã ở Việt Nam và visa của bạn sắp hết hạn, bạn có thể hoàn toàn gia hạn visa nhé. Nhưng cần lưu ý là mỗi loại visa sẽ có những quy định riêng về việc gia hạn. Ví dụ như visa thương mại DN1 hoặc lao động LD2, bạn có thể gia hạn tối đa là 3 tháng. Tuy nhiên, tại một số địa phương, hồ sơ gia hạn có thể yêu cầu bổ sung các giấy tờ như biên nhận nộp các giấy phép lao động nhằm chứng minh là công ty bạn đang nộp giấy phép lao động cho bạn nha. Thứ tư đó chính là chuyển đổi mục đích visa. Một số điểm lưu ý nữa đó chính là khi bạn nhập cảnh vào Việt Nam bằng e-visa hay là visa đầu tư, bạn hoàn toàn có thể chuyển đổi sang visa lao động nhé, miễn là bạn phải được cấp giấy phép lao động rồi nha. Điều này giúp cho việc làm việc và cư trú tại Việt Nam trở nên hợp pháp và bạn không cần phải xuất cảnh khỏi Việt Nam và xin visa từ nước ngoài. Và thứ năm đó chính là các trường hợp được miễn giấy phép lao động. Chuyên gia khi vào Việt Nam làm việc thì theo như quy định phải được cấp giấy phép lao động thì mới hợp lệ. Tuy nhiên vẫn có một số trường hợp ngoại lệ đó nha. Đầu tiên đó chính là thời gian làm việc dưới 30 ngày và không quá 3 lần trong 1 năm.
Tiếp theo, bạn là chủ sở hữu hoặc thành viên góp vốn của công ty trách nhiệm hữu hạn với giá trị vốn góp từ 3 tỷ đồng trở lên. Tiếp theo là người có vợ hoặc chồng là công dân Việt Nam, hoặc bạn di chuyển nội bộ trong doanh nghiệp thuộc phạm vi 11 ngành dịch vụ trong cam kết của Việt Nam với Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Điều thứ 6, đây cũng chính là điều cuối cùng mà mình sẽ chia sẻ cho các bạn qua video ngày hôm nay, đó chính là những lưu ý nhỏ quan trọng cho chuyên gia người nước ngoài muốn làm việc tại Việt Nam. Ngoài những quy định về visa thì chuyên gia người nước ngoài cần lưu ý những điểm nhỏ dưới đây để nhập cảnh vào Việt Nam một cách suôn sẻ nhất nhé. Đầu tiên đó chính là hộ chiếu của bạn phải còn hạn ít nhất 1 tháng và không ít với thời hạn của visa để được nhập cảnh vào Việt Nam. Tiếp theo đó chính là đảm bảo visa của bạn còn hạn và có hiệu lực. Hãy kiểm tra kỹ xem visa của bạn là loại visa nhập cảnh một lần hay nhiều lần, bởi vì đã có những trường hợp chuyên gia người nước ngoài gặp rắc rối vì giá trị nhập cảnh của họ chỉ được một lần nhưng đã sử dụng trước đó, dẫn đến không thể nhập cảnh lại được nữa. Và cuối cùng, sau khi qua hải quan, hãy check kỹ xem hộ chiếu của mình đã được đóng dấu và ghi ngày tạm trú hay chưa. Đây chính là những lưu ý nhỏ sẽ giúp cho bạn nhập cảnh vào Việt Nam một cách suôn sẻ hơn. Tóm lại thì việc xin đúng visa sẽ giúp cho các bạn tiết kiệm được rất nhiều thời gian cũng như chi phí khi muốn nhập cảnh vào làm việc tại Việt Nam. Nếu như cần hỗ trợ chi tiết hơn về thông tin xin visa cho chuyên gia vào nước ngoài làm việc cũng như là quy trình chuyển đổi visa thì hãy trực tiếp liên hệ ngay Tân Văn Lan qua hotline để được tư vấn trực tiếp, nhanh gọn và chính xác hơn nhé. Chào tạm biệt mọi người và hẹn mọi người vào những video tiếp theo nha.